Hello kids, welcome back to my English channel. Now I'm going to help you to review your previous lesson. Chào các bạn nhỏ nhé, cô giáo sẽ giúp các bạn ôn tập lại nội dung bài trước ạ. Với Unit 15, When's Children's Day? When's Children's Day? Khi nào thì đến ngày đấy ạ, Quốc tế thiếu nhi. Now one, look, listen and repeat. Look, listen and repeat. Hi Mai, you look very smart today. Hi Mai, you look very smart today. Yes, because we're having a party. Yes, because we're having a party. What party is it? What party is it? It's a party for Children's Day. It's a party for Children's Day. When is it? When is it? It's on the 1st of June. It's on the 1st of June. Come and join us. Come and join us. Yes, thank you. Buổi trước cô giáo đã hướng dẫn các bạn mẫu câu hỏi và trả lời về ngày của một sự kiện hoặc một lễ hội nào đó trong năm, đúng không ạ? Ở đây chúng ta có các sự kiện như sau, đó là New Year, năm mới, Children's Day, Quốc tế thiếu nhi, Teacher's Day, ngày nhà giáo, và Christmas, lễ Giáng sinh. Khi cô giáo muốn biết năm mới diễn ra vào ngày tháng nào thì cô giáo sẽ hỏi When is New Year? Tương tự với Children's Day cũng vậy. When is Children's Day? When is Teacher's Day? When is Christmas? Okay? Now let's read after me all these words and phrases. Các bạn đọc theo cô giáo những cái từ và cụm từ sau. New Year, New Year. Children's Day, Children's Day. Teachers, Teacher's Day, Teacher's Day. Christmas, Christmas. Về ngày tháng của các lễ hội này cô giáo đã hướng dẫn rồi đúng không ạ? Ở trên lớp rồi, các bạn ghi chép vào vở rồi. Cô giáo hướng dẫn cách đọc của các ngày ạ. New Year is on the 1st of January. It's on the 1st of January. Children's Day is on the 1st of June. Teacher's Day is on the 20th of November. It's on the 20th of November. Christmas, Christmas is on the 25th of December. Christmas is on the 25th of December. Đó là xong phần lesson thứ nhất ạ, lesson 1. Bây giờ cô trò chúng ta sẽ cùng nhau chuyển sang lesson 2. Chúng ta sẽ học về các hoạt động vào dịp gì ạ? Dịp Tết. Now, let's listen and repeat after me. Các em nghe nhắc lại theo cô nhé. What are you doing, Mai? I'm decorating my house. It's Tet soon. What do you do at Tet? I wear nice clothes. I wear nice clothes. What else? What else? I eat a lot of bánh chưng. I get lucky money from my parents. I get lucky money from my parents. Oh, I like that. Bây giờ cô trò chúng ta sẽ cùng nhau chuyển sang lesson 2. Đó là mẫu câu hỏi và trả lời về các hoạt động vào dịp gì ạ? Dịp Tết. Now, let's listen and repeat after me. Nghe và nhắc theo cô nhé. Make bánh chưng. Make bánh chưng. Decorate the house. Decorate the house. Watch firework displays. Watch firework displays. Watch firework displays.
visit grandparents. Visit grandparents. Khi cô giáo muốn biết các bạn làm những gì vào dịp Tết, cô giáo đặt câu hỏi What do you do at Tet? Với câu hỏi là I, a you thì chúng ta trả lời với I hoặc là we. Và trong trường hợp này chúng ta sẽ sử dụng với we, I nha. What do you do at Tet? I make bánh chưng. I decorate the house. I watch firework displays. I visit grandparents. Ok, các bạn sẽ xem video của cô giáo nhiều lần và chúng ta ôn tập lại cách đọc, cách phát âm của các từ vựng và các mẫu câu trong bài nhé. That's all for today. Bye bye guys. Tạm biệt các em nha.